Xin chào mọi người. Video hôm nay mình chia sẻ với mọi người cách xác định chính xác nhất con MOSFET bị lỗi ở mạch nguồn quy co trên MPC. Như chúng ta đã biết, mạch nguồn quy co gồm nhiều pha được mắc nối song song với nhau ở pha gồm nhiều thread. Thì con MOSFET một khi con MOSFET ở pha nào đó bị lỗi, bị trầm chập thì kéo theo những con MOSFET ở pha còn lại có trạng thái là giống như bị lỗi, thì trầm chập như nhau, mặc dù các MOSFET này đều hoạt động bình thường. Trước khi vào vấn đề chính, chúng ta hãy xem qua cái trạng thái cái main này nhé. Cấp nguồn cho main. Lắp nguồn cho main và sau đó mình kích nguồn. Main kích cục, main này kích nguồn không được, mình kích nguồn nghe một tiếng sẹt, sau kích lại thì không có tác dụng gì. Vẫn có 3V trên cặp thép. Bây giờ mình tháo nguồn ra, mình kích lại. Bây giờ mình kích nguồn. Mọi người chú ý quạt, nó chỉ lắc lư, kích nguồn và quạt chỉ lắc lư. Bây giờ mình tháo dắt nguồn 4 pin 12V ra khỏi main nhé. Bây giờ mình kích nguồn lại. Người chú ý quạt. Đó. Mình đã kích tháo lắc nguồn 4 pin 12V ra thì cái quạt kích nguồn quạt quay. Cái main bo này bị lỗi nguồn quy co. Mình sẽ kiểm tra nó. Bây giờ mình kiểm tra nó con phép trước. Main
gồm 3 pha, con quy co này gồm 3 pha, đây một pha, đây một pha, pha thứ hai, đây một pha là 3 pha, mình gỡ ra hết một pha. Giờ mình đo kiểm tra phép. Đây là con MOSFET trên, đây là hai MOSFET dưới, và một que mình để mát, cắm mát. Một que mình đo vào cái trên dây hết dưới, con hồ mình để thằng đó là ôm. Đây. Đây. Có chỉ số là không vết 0,5 mê. Phết 6,7 kg. Thì qua cái chỉ số này chứng tỏ là các MOSFET dưới không bị chậm chạp, tụ lọc nguồn cũng không chậm chạp. Bây giờ tiếp tục mình đo kiểm tra cái MOSFET trên. Đây một con này. Mình đo trên đĩa hết trên. Đấy. Trên đĩa hết MOSFET trên có chỉ số gần bằng 0. Một con thứ hai. Đấy, có chỉ số nó về bằng 0 luôn, về bằng 0 luôn. Thì hai con này có thể là nó bị chậm chạp, hoặc là một trong hai con bị chậm chạp, nhưng mà có thể là hai con bị chết, hoặc là một con. Vì để xác định chính xác con nào chết, mình tiếp tục đo chân DG của nó. Một cái ôm, con thứ nhất là 11 cái ôm. Con thứ hai đo chân DG của nó 5 kg. Thì qua cái chỉ số này thì cái con MOSFET này nó bị chết rồi, bị chạm do cái chỉ số ôm của nó quá thấp nhất so với con này. Ok,
khi mà phát nó chậm chạp, chúng ta đo chỉ số của nó, so sánh chỉ số ôm của nó. Cái con nào có chỉ số ôm nhỏ nhất chính là con đó bị chậm chạp. Nói tóm lại, khi chúng ta mà gặp cái trường hợp như thế này, chúng ta đo DX của con phép, chúng ta thấy nghi ngờ con phép mà bị lỗi thì tiếp tục đo chân DR của nó và so sánh cái chỉ số con nào có chỉ số ôm nhỏ nhất, đó chính là cái con phép bị lỗi. Bây giờ mình rút cái con phép bị lỗi ra để đo lại nó còn bị chập nữa không nhé. Bây giờ mình đo lại con phép trên còn lại. Đo đĩa của nó. Đo chân đĩa con phép nó phép trên. Đây là những chỉ số của nó. Đó, nó đã lên được khi tháo nó phải bị lỗi ra thì đo chân đi hết quét còn lại. Đó, trên 3 kg, 3 kg lên. Vậy là mình đã tách được cái con không mất phép lỗi ra. Bây giờ mình cắm nguồn vào coi nó có khởi động được không. Bây giờ mình tích nguồn cho nó. Bây giờ mình sẽ kích nguồn cho nó. Bây giờ mình sẽ kích nguồn cho nó. Hoặc là quay. Coi là mình đã xử lý xong mất phép bị lỗi, mất phép cái nguồn quay co bị lỗi theo cách nhanh nhất.
Vậy là mình đã xử lý xong cái con MOSFET nguồn Quaker bị lỗi theo cái cách của mình. Video đến đây mình xin tạm dừng. Mình đã xử lý xong MOSFET nguồn Quaker bị lỗi theo cái cách nhanh nhất của mình. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Mọi người có thắc mắc gì hãy comment bên dưới. Hẹn gặp mọi người ở những video tiếp theo. Xin chào mọi người.